Trong nhiều năm qua, Đức, một biểu tượng của sự giàu có, sản xuất và làm việc chăm chỉ, đã trở nên mạnh mẽ và thịnh vượng. Chúng ta đang nói về một quốc gia nổi tiếng không chỉ với những chiếc xe hạng sang như Mercedes và BMW kép mà còn với vai trò và sự kiểm soát trong Liên minh châu Âu, trở thành một trong những cường quốc công nghiệp lớn nhất thế giới và thậm chí là người bảo lãnh của sự chắc chắn về kinh tế ở châu Âu cổ điển. Tuy nhiên, gần đây, mọi thứ bắt đầu trở nên rối ren. Gần đây trên mặt trận chính trị, chúng tôi đã nói về sự bùng nổ của tội phạm tổ chức và trên kênh này, chúng tôi cũng đã nói về vấn đề lớn gây ra bởi sự cạnh tranh ngày càng gia tăng từ các nhà sản xuất ô tô Trung Quốc. Nhưng bây giờ, để làm mọi thứ trở nên tồi tệ hơn, một quả bom tài chính đã được phóng trong những tháng gần đây đang đe dọa đưa chính phủ của Olaf Scholz vào tình trạng rối ren. Nỗi sợ và tức giận nổi lên ở Đức về cách xử lý khủng hoảng ngân sách. Đức là nền kinh tế lớn nhất với hiệu suất kém nhất trong năm ngoái. Có thể là một điều bất ngờ, nhưng vấn đề đã đạt đến mức độ đáng kinh ngạc đến nỗi hiện giờ, các giọng nói trong nước đang trở nên mạnh mẽ, kêu gọi rời Liên minh châu Âu. Lãnh đạo phe cánh hữu nổi tiếng của Đức ca ngợi Brexit như là mô hình cho Đức, điều này không phải là trò đùa. Đảng phản đối châu Âu hoàn toàn từ chối hoặc AfD đang tăng lên trong các cuộc thăm dò và nó đã lên hạng 2 rồi. Đảng này đã nổi lên vào năm 2013 để phản đối việc cứu trợ cho các quốc gia như Hy Lạp hoặc Tây Ban Nha và bây giờ nó đang trở thành một trụ cột quan trọng trong chính trị Đức. Tất nhiên, tất cả điều này đã làm cho Berlin và Bruxelles căng thẳng hơn bao giờ hết, nhưng câu hỏi là tại sao chúng tôi đang nói về vấn đề này trên mặt trận kinh tế chứ không phải trên mặt trận chính trị? Bởi vì sự gia tăng của Đảng Dân túy phản đối châu Âu Đức là một ví dụ tốt cho việc mọi thứ không phải lúc nào cũng diễn ra suôn sẻ ở Đức. Vì vậy, trong video này, chúng tôi sẽ giải thích cho bạn chính xác điều gì đang xảy ra ở Đức, những gì mà khủng hoảng tài chính chúng tôi đã nói và hàm ý của nó có thể là gì. Hãy bắt đầu. Vào ngày 15 tháng 11 năm 2023, khủng hoảng chính trị và kinh tế mới nhất của Đức bùng phát, một cuộc khủng hoảng có thể mang lại hậu quả sâu sắc trong năm 2024. Trong những ngày tháng 11 đó, Tòa án cao nhất của Đức đã gây ngạc nhiên cho mọi người bằng việc tuyên bố rằng ngân sách được lập bởi chính phủ Olaf Scholz cho năm 2024 vi phạm hiến pháp, cụ thể là các quy định tài chính mà áp đặt ngân sách cân đối. Bạn có thể thấy rằng chính phủ đã dự định phân bổ 60 tỷ euro dư thừa từ quỹ khẩn cấp chống Covid-19 cho quỹ biến đổi khí hậu và biến đổi mới của nó. Một trong những chính sách cơ bản của chính phủ này và một trong những cam kết mà nó đã cam kết đầu tư hơn 200 tỷ euro trong vòng 4 năm tới. Tuy nhiên, tòa án không chỉ bác bỏ việc chuyển giao 60 tỷ euro mà chúng còn có thể đã phá hủy một phần lớn của toàn bộ dự án. Tòa án đã rất rõ ràng đến nỗi không ai mong đợi. Quyết định nói rằng nếu chính phủ Đức muốn chi tiêu tiền cho kế hoạch biến đổi lớn này, họ sẽ phải lấy tiền từ các phần khác của ngân sách, bao gồm cả an sinh xã hội. Vậy tại sao tòa án Đức lại lật đổ chính sách cơ bản của chính phủ và hơn nữa, liệu họ có đã phóng một cuộc khủng hoảng tài chính ở một trong những quốc gia có tài chính mạnh mẽ nhất ở châu Âu không? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta phải quay về năm 2009. Năm đó, châu Âu đang chìm trong cuộc khủng hoảng tài chính lớn và vào thời điểm đó, tình hình ở Đức đang tốt hơn nhiều so với các nền kinh tế châu Âu khác và cuộc khủng hoảng gần như không được chú ý. Tuy nhiên, chính phủ của thời đại đã đưa ra quyết định thúc đẩy việc thay đổi hiến pháp Đức để giới thiệu một quy tắc để kiềm chế nợ công, nghĩa là đã thiết lập rằng mức tối thiểu của phần thâm hụt cấu trúc của chính phủ trung ương chỉ có thể là 0,35% của GDP và các vùng lãnh thổ không có khu vực còn lại. Tức là người Đức cất tiếng lên rằng nền kinh tế Đức là một ví dụ về sức mạnh và tính thanh khoản và rằng dưới bất kỳ hoàn cảnh nào, sức khỏe tài chính của quốc gia sẽ không bao giờ bị đe dọa. Tuy nhiên, nhiều nhà kinh tế cao cấp như ông Alberto Alesina từ Italy đã cảnh báo chúng ta rằng những loại quy tắc mà các chính sách được trang trí bằng những huy chương thường có nhiều lỗ hổng. Theo Alesina, khi bạn muốn sắp xếp tài khoản công, có hai điều bạn không nên làm. Trước hết là tăng thuế gần như không bao giờ có hiệu quả và thứ hai là các quy định về chi tiêu thường không phải là lựa chọn tốt nhất. Vì sao? Vì trong những thời điểm tốt đẹp, chính phủ chi tiêu quá mức và sau đó khi khủng hoảng đến và doanh thu công cộng giảm, nó gần như không thể thắt giảm và đoán xem điều gì xảy ra tiếp theo, chính là điều mà các chính trị gia Đức đã làm. Sự thay đổi trong hiến pháp năm 2009 để giới thiệu cái gọi là phá vỡ nợ công đã được bán với tốc độ cao, nhưng khi đến lúc thực hiện, không nhiều điều đã được thực hiện. Như họ nói, không quá sớm khi pháp luật được tạo ra thì điểm yếu xuất hiện ngay. Năm 2017, khi chính phủ Đức trong tay của một đại liên minh giữa CDU và SPD, Nghị viện đã ủy quyền cho chính phủ có thể vượt qua việc cấm thâm hụt công một cách đặc biệt để đối phó với khủng hoảng người tị nạn bằng cách chuyển giao số tiền lớn cho các bang và thành phố. Sau đó vào năm 2020 khi đại dịch bùng phát, pháp luật về việc phá vỡ nợ công lại được tạm ngừng và không chỉ thế, mà các quỹ khẩn cấp nằm ngoài ngân sách cũng bắt đầu được tạo ra và được tài trợ bằng nợ. Không lâu sau đó, vào năm 2022, chiến tranh ở Ukraine bùng nổ và bạn có biết điều gì đã xảy ra với ngân sách cân đối? Hãy nói rằng có khá nhiều phá vỡ. Chính phủ đã tăng quỹ 100 tỷ euro để hiện đại hóa quân đội của mình, nhưng không chỉ thế, mà tổng cộng đã tạo ra 29 quỹ khẩn cấp nằm ngoài ngân sách trong những năm gần đây để vượt qua giới hạn hiến pháp. Tổng cộng, theo Tòa án Kiểm toán Liên bang Đức, chúng tôi đang nói về gần 900 tỷ euro nằm ngoài ngân sách và được tài trợ bằng nợ, đó là hơn 20% của GDP của quốc gia. Bạn có thể cười nhạo về nghĩa vụ hiến pháp cân đối ngân sách. Nói một cách khác, đối với các chính trị gia Đức, phá vỡ nợ công là nghiêm trọng như việc ăn kiêng trong một cửa hàng bánh mì, quá nhiều cám dỗ và không đủ ý chí. Nhưng rõ ràng, đó không phải là tất cả.
Bây giờ chính phủ Suss muốn làm đúng như vậy để tài trợ quỹ macro của nó cho biến đổi khí hậu và đây là khi tòa án cuối cùng nói không thể nhiều lắm. Bạn thấy, vào năm 2022, đảng phe đối lập chính yếu, CDU thấy cơ hội của mình và đã kháng cáo về tính hợp pháp của quỹ khí hậu. Vấn đề là rằng quyết định không chỉ ngăn chặn việc chuyển giao 60 tỷ mà chúng còn ngăn chặn những loại quỹ này được sử dụng trong tương lai và đã đặt những gì đã tồn tại dưới tầm ngắm của họ và nhớ rằng chúng tôi không đang nói về số tiền ít mà khoảng gần 900 tỷ euro và còn nhiều hơn nữa. Vấn đề là rằng sự phạt của tòa án Suss không thực sự đến vào thời điểm tốt nhất cho nền kinh tế Đức, kiểm tra điều này. Nhà máy Đức đóng cửa ước lượng 100 năm trước vào năm 1923, một trong những biến động lạm phát lớn nhất trong lịch sử đã được phát ra ở Đức. $1 tương đương với 1 tỷ đồng Đức và hãy nhớ rằng vào thời điểm đó không có thẻ tín dụng. Vì vậy để mua một ổ bánh mì đơn giản, người ta phải đến cửa hàng với một cái xe đẩy đầy tiền. Ngày nay, tất nhiên, mọi thứ trông khác rất nhiều nhưng nền kinh tế Đức không đi qua thời kỳ tốt nhất. Ngày nay, thậm chí Pháp dường như làm tốt hơn Đức. Người khổng lồ kinh tế bây giờ trông giống như một người khổng lồ mệt mỏi và mất phương hướng hơn là một định lượng mạnh mẽ. Và tại sao tôi nói vậy? Bởi vì vào năm 2023, nền kinh tế Đức đã kết thúc trong sự suy thoái và năm 2024 dường như không tốt hơn nhiều. Và điều tồi tệ hơn là cho đến nay không có ánh sáng nào ở cuối đường hầm. Sau một thời kỳ rất thành công từ năm 2012 và những năm khủng hoảng này, Đức là một người đàn ông mệt mỏi sau một đêm dài. Điều kiện suy thoái mà đã kéo dài từ cuối năm 2022 dường như sẽ tiếp tục trong năm nay 2024. Cộng đồng kinh tế học Đức đang trải qua những gì có thể được biết đến là nước cờ Đông Âu, một chiến lược bao gồm 3 động thái kinh tế chính. Khi Merkel quyết định vào năm 2011 loại bỏ tất cả các nhà máy điện hạt nhân khỏi đất nước, cô ấy thậm chí không thể tưởng tượng được điều gì có thể xảy ra từ thời điểm đó trở đi. Sự phụ thuộc vào khí đốt từ Nga đã tăng dần đều đặn đến mức mà Đức trở nên nghiện khí đốt Nga. Tất cả những quả trứng đã được đặt vào giỏ của Nga. Nhưng ai quan tâm, khí đốt Nga rẻ và điều đó tốt cho gia đình và đặc biệt là cho các doanh nghiệp công nghiệp lớn của đất nước với năng lượng rẻ tiền, tiền lương và lợi nhuận có thể cao hơn. Tuy nhiên, chiến tranh ở Ukraine đã thay đổi mọi thứ. Khi khí đốt Nga bắt đầu biến mất từ các đường ống, nền kinh tế Đức đã đối diện với một vấn đề nghiêm trọng. Nếu không hành động nhanh chóng, quốc gia có thể sụp đổ và bạn biết điều gì? Đó là nơi mà người Đức đã làm một công việc tuyệt vời. Họ đã bắt đầu làm việc và đã thay thế khí đốt Nga trong thời gian kỷ lục nhưng có một vấn đề. Giá năng lượng bắt đầu tăng vọt và điều đó ảnh hưởng đến cả túi tiền của các gia đình và tính cạnh tranh của các công ty của họ. Đây là động thái đầu tiên của nước cờ Đông Âu. Có thể bạn sẽ ngạc nhiên nhưng các công ty Đức có một vấn đề lớn hơn cả về năng lượng là về lao động. Và không, chúng ta không nói về việc có nhiều lao động hơn, vấn đề lớn nhất là về lao động. Hãy nhớ rằng từ năm 2000 đến năm 2020, số lượng người lao động ở Đức đã giảm mạnh nhưng đó là không đủ. Đối với mỗi người Đức với độ tuổi từ 15 đến 64, họ có 2,7 người nước ngoài, một con số kỷ lục đối với châu Âu, nhưng không phải tất cả các loại lao động đều tốt. Ở Đức, có 600.000 việc làm không được lấp đầy, nhưng không phải vì người lao động không đủ mà vì họ không có kỹ năng cần thiết. Và đây là lý do tại sao kế hoạch mới của chính phủ Suss là một quả bom nguy hiểm. Bạn thấy, việc đầu tư tiền để làm mới nền kinh tế một cách tương tự như cách chúng tôi đã giải thích ở quảng cáo trước có thể là cách duy nhất để giữ cho nền kinh tế Đức trên mặt đất. Tuy nhiên, mất nhiều thời gian hơn để thực hiện kế hoạch này và chúng ta đang nói về các cuộc cải cách giáo dục và đào tạo mà bạn biết rằng không phải lúc nào cũng diễn ra suôn sẻ. Và nếu bạn không nghĩ rằng mọi thứ đã kết thúc ở đây, bạn đã phạm một sai lầm. Đó là lý do tại sao chính phủ Suss đã bắt đầu phản ứng và bạn biết điều gì không? Họ không thể, cũng như nhiều nơi khác, họ đã thực hiện cắt giảm quy mô trong tất cả mọi lĩnh vực. Vì vậy, bạn có thể thấy rằng mọi thứ không phải lúc nào cũng được lên kế hoạch và đôi khi cắt giảm có thể là một con dao hai lưỡi. Và điều gì sẽ xảy ra nếu tất cả những điều này xảy ra khi chính phủ đang cố gắng tạo ra một loạt các quỹ nằm ngoài ngân sách để vượt qua một cuộc khủng hoảng tài chính ở một trong những nền kinh tế lớn nhất trên thế giới? Và rõ ràng, những người Đức không hề thích việc phát triển các quỹ nhưng nếu bạn nghĩ rằng họ sẽ chấp nhận một lời xin lỗi từ chính phủ, bạn đang sai. Bất kỳ lời xin lỗi nào cũng sẽ chẳng giúp ích gì, nhưng nếu chính phủ Suss thực sự muốn cắt giảm dự án của mình, họ phải chấp nhận rằng họ sẽ thất bại trong kế hoạch giới thiệu một cách đơn giản. Và nếu điều này xảy ra, khủng hoảng sẽ trở nên tệ hơn. Bạn thấy, đó là lý do tại sao các nhà kinh tế cao cấp như Alesina nói rằng khi quan chức cố gắng giải quyết vấn đề với những pháp luật không chắc chắn, như phá vỡ nợ công, họ thường chỉ làm cho mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Đây là điều chính phủ Suss đang làm và không ai ở Đức muốn thêm một cái gì đó vào danh sách việc họ muốn tránh nhất. Nhưng vấn đề lớn hơn ở đây không phải chỉ là tình hình tài chính của Đức. Đây là một quốc gia mà bất kỳ thay đổi nào cũng sẽ tạo ra ảnh hưởng lớn đến cả khu vực và cả thế giới. Chúng tôi đang nói về một quốc gia đứng thứ 3 về bán xe hơi trên thế giới và bạn có thể nói rằng không có gì quan trọng hơn một quốc gia chỉ xếp hạng 3 về bán xe hơi. Tuy nhiên, Đức cũng đứng thứ 3 về máy móc và thiết bị công nghiệp được bán ra trên thế giới và thứ 3 về sản phẩm hóa chất mà bạn mua là của họ. Và bạn biết điều gì? Họ cũng là người tiêu thụ hàng đầu của các sản phẩm từ các quốc gia khác trên thế giới, nhưng điều quan trọng nhất là họ là người chi tiêu hàng đầu của các nước trong khu vực của họ. Vì vậy, nếu Đức đang trải qua một cuộc khủng hoảng, tất cả mọi người trong khu vực của họ sẽ chịu ảnh hưởng và vì vậy, nó có thể không phải là một ý tưởng tốt cho Đức để gây ra một cuộc khủng hoảng mà họ không thể kiểm soát được.
Điều này đã xảy ra ở Hy Lạp và tất cả chúng ta biết kết quả là gì. Và điều này đưa chúng tôi đến câu hỏi mà một số nhà kinh tế đang đặt ra. Liệu quốc gia này có còn đủ mạnh mẽ để kiềm chế một cuộc khủng hoảng như vậy? Và điều quan trọng nhất là liệu họ có sẵn lòng làm như vậy không? Đó là câu hỏi mà chúng ta sẽ cố gắng trả lời trong phần kế tiếp.